Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Chồng tôi trong lúc lái chiếc xe xịn sọ, bỗng không may gặp sự cố, và anh ấy bị mất trí nhớ. Anh ấy quên mất rằng chúng tôi đã kết hôn. Tôi đến bệnh viện thăm anh. Anh tỏ ra vô cùng lạnh lùng. Tôi cố kìm nén nỗi chua xót bước ra khỏi phòng bệnh, thì bỗng nghe thấy anh kích động cất tiếng. Xong rồi, cô gái ấy xinh quá đi thôi, tôi muốn yêu quá đi. Tôi vừa trúng tiếng sét ái tình với cô gái khi nãy. Không dám tưởng tượng nếu cô ấy là vợ tôi thì sẽ hạnh phúc đến mức nào. Còn người đã là vợ anh tôi, chỉ biết đứng sững sờ. Thập Quyền gặp tai nạn xe. Lúc nghe tin ấy, tôi như rơi vào hầm băng. Hốt hoảng chạy ngay đến bệnh viện. Tôi đẩy cửa phòng bệnh. Anh đang vừa chụp ảnh vừa trò chuyện với anh em của mình. Thấy anh không bị gì nghiêm trọng, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Tôi bước nhanh đến bên anh. Trong lòng vẫn còn run rẩy. Khóe mắt tôi khẽ ươn ướt. Thập Quyền ngẩng đầu nhìn tôi, vẻ mặt mơ hồ. Sao anh lại bất cẩn thế hả? Tôi nghẹn ngào mở miệng. Anh nghe vậy lại càng ngơ ngác hơn. Quay sang Lục Chiếu cầu cứu bằng ánh mắt. Tôi nhíu mày, đừng mong Lục Chiếu thay anh gánh tội. Thập Quyền quay đầu lại nhìn tôi. Ngập ngừng, cô quen tôi sao? Lần này đến lượt tôi chết lặng. Chợt bừng tỉnh, tôi có chút tức giận. Thập Quyền, anh còn có tâm trạng đùa giỡn với tôi à? Nói rồi tôi đưa tay định kéo áo anh. Anh lập tức né tránh như gặp dịch Covid vậy. Tránh né hành động của tôi. Giống như bị tôi trêu ghẹo vậy. Cô này, tôi không quen cô. Cô có thể đừng động tay động chân với tôi không? Bàn tay tôi đưa ra dừng giữa không trung. Đưa người tại chỗ. Chăm chăm nhìn gương mặt anh. Cuối cùng thất vọng nhận ra, anh không hề nói dối. Bao năm bên Thập Quyền, những cử chỉ nhỏ nhặt của anh không thể lừa được tôi. Dáng vẻ này rõ ràng là mất trí nhớ rồi. Quên mất tôi. Cũng quên mất chúng tôi đã là vợ chồng. Những giọt nước mắt kìm nén nãy giờ, cuối cùng cũng không chịu được mà trào ra. Thấy tôi khóc, Thập Quyền lộ rõ vẻ hoảng hốt. Đưa tay muốn lau nước mắt cho tôi. Nhưng chính anh cũng ngạc nhiên vì phản xạ ấy của mình. Cuối cùng vẫn rụt tay lại. Tôi đưa tay lau nước mắt. Nhìn về phía Lục Chiếu đứng bên cạnh. Gặp ánh mắt tôi, anh giải thích. Bác sĩ nói trong não cậu ấy vẫn còn tụ máu. Có thể sẽ quên vài chuyện. Đây đâu phải chỉ là quên vài chuyện. Là hoàn toàn quên sạch tôi rồi. Ánh mắt Thập Quyền nhìn tôi đầy xa lạ. Trái tim tôi chua xót vô cùng. Tôi đi hỏi bác sĩ. Gần như bỏ chạy. Tôi lao ra khỏi phòng bệnh. Tựa vào cánh cửa lấy lại bình tĩnh. Vừa định rời đi, bên trong vang lên giọng nói đầy kích động của Thập Quyền. Xong rồi, cô gái ấy xinh quá đi thôi, tôi muốn yêu quá đi. Tôi vừa nhìn đã phải lòng cô gái khi nãy. Không dám tưởng tượng nếu cô ấy là vợ tôi sẽ hạnh phúc cỡ nào. Trong khi đó tôi đã nói rõ là hai đứa là vợ chồng, tôi đứng sững như trời trồng. Tâm trạng buồn bã tan biến sạch không dấu vết. Lục Chiếu trong phòng nghe vậy, ngẩn người vài giây, rồi cố nhịn cười. Cậu muốn theo đuổi người ta, không được sao? Cậu quen cô ấy à? Lục Chiếu hoàn toàn không có ý định nói ra sự thật. Giọng điệu còn có phần trêu chọc. Biết chứ, cậu cũng biết mà. Thật không? Thập Quyền nghe xong liền phấn khích, lớn giọng hơn. Hèn chi cô ấy chạy tới ngay khi tôi gặp tai nạn. Bọn tôi quan hệ tốt lắm à? Quan hệ hai người, hơi phức tạp đấy. Phức tạp cỡ nào? Hai người từng sống chung. Thập Quyền như bị sét đánh, sống chung. Còn là người trong cuộc tôi chỉ biết cạn lời. Lục Chiếu nhân cơ hội Thập Quyền mất trí. Muốn lừa anh đến cùng. Thập Quyền thì đang hoang mang cực độ. Tôi với cô ấy sống chung á? Không lẽ tôi từng cưỡng ép người ta? Lục Chiếu rốt cuộc không nhịn được, bật cười. Xác nhận rồi. Đây đúng là huynh đệ chí cốt. Năm đó, Thập Quyền là người thích tôi trước. Nhưng không biết bị ai xúi giục. Không dám công khai theo đuổi. Chỉ âm thầm thả thính tôi. Tôi thì bị anh thả đến nghiện. Không thể nào dứt ra nổi. Bụng 6 múi. Eo săn chắc. Mặt đẹp như tổng tài. Đúng kiểu khiến tim người ta tan chảy. Nghĩ đến đây, tôi dập tắt ý định vào phòng nói thật mọi chuyện. Ông trời có mắt. Lần này đến lượt anh phải theo đuổi lại tôi. Và lần này, nhất định phải để anh là người tỏ tình trước. Bác sĩ nói tình trạng của Thập Quyền không quá nghiêm trọng. Nghỉ ngơi vài tháng là có thể hồi phục. Tôi bước ra khỏi phòng khám, về nhà ngay. Thu dọn ảnh cưới. Chuyển hết đồ dùng sinh hoạt trong phòng chính sang phòng phụ. Sau khi xác nhận mọi dấu vết đã được giấu kỹ, tôi lại quay lại bệnh viện. Lần nữa gặp tôi. Thập Quyền không còn giữ dáng vẻ lạnh nhạt như trước.
Nhìn tôi, giọng trầm thấp cố gắng ra vẻ nghiêm túc. Nghe nói hai chúng ta đang sống chung. Lục Chiếu đứng bên suýt nghẹn vì nhịn cười. Tôi cố nín cười. Lạnh lùng nói. Chính xác mà nói là ở ghép. Ở ghép. Thập Quyền hoàn toàn không tin nổi. Tôi với cô. Đúng vậy. Anh đầu tư thất bại, tiêu hết tiền tiết kiệm, không còn thu nhập. Chỉ còn lại căn nhà chưa trả xong khoản vay. Chẳng còn cách nào, phải ở ghép để nuôi sống bản thân. Tôi đâu nói sai. Vì năm đó Thập Quyền cũng dùng lý do này để dọn về sống cùng tôi. Mà tôi lại còn tin sái cổ. Thập Quyền ngẩn ra vài giây, không tin nổi nhìn sang Lục Chiếu. Lục Chiếu vội thu lại nụ cười. Vỗ vai anh, thở dài. Anh em à. Chuyện là vậy thật. Hiện tại cậu đúng là nghèo kiết xác. Tháng trước tiền vay nhà còn phải mượn tôi trả. Lục Chiếu đúng là nói dối không cần soạn nháp. Tôi thành kẻ trắng tay rồi à? Thập Quyền lặng lẽ nhắm mắt lại. Vẻ mặt như thể mất hết hy vọng. Tôi hiểu. Dù sao thì ai mà chẳng sốc khi vừa chớp mắt. Phát hiện ra mình không chỉ mất 3 năm ký ức, mà còn từ thiếu gia nhà giàu trở thành kẻ nghèo kiết xác. Ai mà không sụp đổ cho được. Anh quay sang nhìn tôi. Có chút khó mở lời. Ý em là bây giờ anh hoàn toàn sống nhờ tiền của em nuôi. Dáng vẻ hiện tại của anh thật sự rất đáng yêu. Nếu không phải còn đang diễn trò, tôi đã nhào đến hôn anh mất rồi. Tôi đè nén ý nghĩ không đúng lúc ấy xuống. Giọng cố gắng giữ khoảng cách. Không thể nói vậy được. Giữa chúng ta chỉ là mối quan hệ chủ nhà và người thuê trọ mà thôi. Có lẽ do quan hệ quá đơn thuần. Thập Quyền nghe xong có vẻ thất vọng. Ánh mắt Lục Chiếu và tôi chạm nhau. Tôi lập tức hiểu ý anh ấy. Trò chơi này rất thú vị. Anh ta còn muốn tiếp tục đóng tiếp. Anh ấy giả vờ không quen biết tôi. Lịch sự nói. Cô xem Thập Quyền bị tai nạn như vậy, không tiện lắm. Có thể phiền cô chăm sóc cậu ấy 2 tháng không? Chỉ cần cho cậu ấy ăn là được. Thập Quyền nghe vậy. Đôi mắt liền sáng rỡ như muốn nói. Sao tôi không nghĩ ra chứ? Không hổ là huynh đệ tốt của tôi. Tôi không lên tiếng. Trông có vẻ hơi do dự. Thập Quyền ngẩng đầu nhìn chằm chằm vào tôi. Rón rén hỏi. Có được không? Năm đó anh cũng dùng gương mặt thuần khiết, vô hại này để câu được tôi. Không ngờ bao nhiêu năm rồi vẫn còn xài lại chiêu cũ. Tôi mỉm cười với anh. Vậy, cũng được. Thập Quyền ở bệnh viện vài hôm rồi được xuất viện về nhà. Để vở kịch này thêm chân thực, tôi dọn sang phòng phụ ở. Thậm chí còn lén sửa chú thích tên tôi trong điện thoại ảnh. Nhưng không thể không nói. Thói quen đúng là thứ đáng sợ. Không có Thập Quyền ôm tôi ngủ. Tôi hiếm khi bị mất ngủ như thế này. Lướt điện thoại mãi mà không buồn ngủ. Càng lướt càng tỉnh. Cho đến khi tôi vô tình bấm vào một bài viết mờ mờ. Nhận ra một tài khoản quen thuộc. Là Thập Quyền. Tôi biết tài khoản này. Anh thường dùng để trả lời các câu hỏi chuyên môn. Vậy mà nửa tiếng trước lại xuất hiện một câu hỏi lệch tông. Ở chung phòng trọ mà chúng tiếng sét ái tình thì phải làm sao để theo đuổi. Bên dưới là hàng loạt bình luận đủ thể loại. Ở chung rồi mà vẫn chưa theo đuổi được thì ông bạn cần rèn luyện thêm đấy. Có tiền thì vung tiền. Thân hình đẹp thì quyến rũ. Biết nấu ăn thì cột chặt dạ dày người ta. Không có gì thì mơ mộng tiếp đi. Cứ tiến lên, là đàn ông thì phải dũng cảm chứ. Có vẻ thấy những cách trên chưa hữu dụng. Thập Quyền lại bổ sung một dòng. Quên chưa nói, tôi thất nghiệp. Là chủ nhà kiêm bạn cùng phòng của người ấy. Giờ sống nhờ vào tiền thuê của người ta. Ngay khi câu này được đăng, một đám người trong bình luận thi nhau mắng. Thôi ông mơ tiếp đi. Nghi ngờ ông đăng bài để dọa cô gái, đòi tăng tiền thuê. Việc gấp của ông là kiếm việc làm, không phải theo đuổi con gái. Dựa vào hiểu biết của tôi với Thập Quyền, gặp phải bình luận kiểu này chắc chắn anh sẽ càng bị kích thích. Bởi vì anh từng dựa vào nghị lực kiểu đó. Mà câu được tôi. Tôi quyết định trêu anh thêm chút. Lập tức bình luận một dòng bên dưới. Anh chắc là bạn cùng phòng của anh chưa có bạn trai chứ. Chưa đến vài phút sau khi tôi bình luận, tôi nhận được tin nhắn WeChat của Thập Quyền. Em ngủ chưa? Chưa, anh có chuyện muốn hỏi em. Chuyện gì? Em có bạn trai chưa? Tôi nhìn câu hỏi đó mà bật cười không thành tiếng. Qua một cánh cửa, tôi cũng nghe được tiếng anh đang phấn khích. Tôi cong khóe môi. Tay vẫn gõ chữ không dừng lại. Nhưng mà tôi đã kết hôn rồi. Có lẽ do cú trô này hơi nặng tay. 10 phút sau Thập Quyền vẫn chưa trả lời. Không lẽ anh định bỏ cuộc luôn? Tôi đứng dậy định đi nói rõ với anh. Vừa mở cửa đã giáp mặt với anh. Anh thấy tôi, vừa hoảng vừa tủi thân. Do dự mãi mới không cam lòng hỏi. Thật sự kết hôn rồi sao? Tôi không nói gì. Chỉ khẽ thở dài.
Thập Quyền thấy vẻ muốn nói lại thôi của tôi, hoàn toàn tuyệt vọng, trong mắt đầy vẻ khổ sở. Tôi mềm lòng mất rồi. Không có cách nào khác. Anh ấy với gương mặt hoàn toàn đúng gu thẩm mỹ của tôi, nhìn tôi như chú chó nhỏ bị bỏ rơi. Thật sự khiến tôi không thể cứng lòng. Thôi được, thật ra là tôi lừa anh đấy. Thập Quyền nghe xong, nét mặt lập tức từ âm sang dương. Nếu có cái đuôi, chắc lúc này đã vểnh lên tận trời. Tôi bất đắc dĩ nói tiếp. Dạo gần đây có người lấy cớ theo đuổi để quấy rối tôi, nên tôi mới nói mình đã kết hôn, đang sống cùng chồng. Nếu anh để ý thì mai tôi sẽ dọn đi. Tôi cúi đầu xuống, cố làm ra vẻ đáng thương. Không để ý, tất nhiên là không để ý rồi. Thập Quyền vội vàng khẳng định. Sợ tôi dọn đi thật. Thật không? Tôi cười dịu dàng nhìn anh. Thập Quyền, anh thật tốt. Vành tai anh lập tức đỏ bừng. Ấp a ấp úng, anh thật ra cũng bình thường. Không phải quá tốt đâu. Có lẽ nhận ra mình nói hơi lố. Thập Quyền cứng nhắc nói. Vậy, anh về phòng ngủ trước nhé. Chúc ngủ ngon, ngủ ngon. Anh quay người đi mà bước chân vẫn còn luống cuống. Việc đầu tiên Thập Quyền làm sau khi vào phòng chính là phản hồi bình luận của tôi. Cô ấy không có bạn trai. Cô ấy còn ra ngoài bảo tôi là chồng nữa đó. Tuy là giả, nhưng sớm muộn gì cũng sẽ thành thật. Dù sao tôi cũng có đủ sức và thủ đoạn. Những lời hùng hồn của Thập Quyền đã thành công thu hút cả nhóm fan nữ nhiệt tình xúm vào bày mưu hiến kế cho anh. Trong đó có một người tên anh em không được thông minh lắm, đặc biệt khiến Thập Quyền chú ý. Anh bạn, nghe tôi này. Lấy điểm mạnh lớn nhất của cậu ra, cưa đổ người ta thật mạnh mẽ. Ví dụ cậu có cơ bụng không? Nếu có thì nhất định phải cố gắng hết sức. Khoe ra theo kiểu mờ mờ ảo ảo. Nhớ kỹ, kiểu nửa kín nửa hở là hấp dẫn nhất. Tôi nghi ngờ nghiêm trọng. 3 năm trước cũng là gã này xúi Thập Quyền làm bậy. Trời biết, khoảnh khắc đầu tiên tôi nhìn thấy cơ bụng của anh, đã rõ ràng nhận thức được mối quan hệ đồng thuê của chúng tôi từ nay sẽ bắt đầu biến chất. 3 năm trôi qua, tôi đã không còn là cô ngốc ngày xưa nữa. Cơ bụng thôi mà. Làm sao khiến tôi rung động lại được chứ? Ai ngờ vẫn rung động thật. Chết tiệt, sao có thể vấp ngã 2 lần vì cùng một bộ cơ bụng vậy trời? Tôi nhìn Thập Quyền bước ra khỏi phòng, quấn hờ khăn tắm một cách giả chân nhưng lại giả vờ thờ ơ. Gương mặt tôi lại không biết điều mà đỏ ửng lên. Cái quái gì vậy trời? 3 năm rồi mà tôi vẫn không chán nổi cái cảnh này. Tôi ho một tiếng, lúng túng quay đầu đi. Dù trong lòng bão tố cuồn cuộn, nhưng ngoài mặt vẫn giả vờ bình thản. Hay là anh mặc thêm cái áo đi. Thập Quyền đang cố gắng quyến rũ. Tôi nghiêm túc bảo anh. Dạo này cúm nhiều lắm. Anh thế này dễ bệnh lắm. Lỡ lây cho tôi nghỉ làm không kiếm được tiền thì lấy gì trả tiền thuê. Thập Quyền nghe mà ngẩn tò te. Tôi cứ tưởng sẽ làm anh cụt hứng. Ai ngờ anh nhe răng cười toe toét. Biết rồi, tôi đi mặc đồ ngay. Không ổn, rất không ổn. Tôi nghĩ mãi mà không hiểu nổi phản ứng của anh nãy giờ là sao. Chưa đầy 1 phút sau, Thập Quyền mặc đồ chỉnh tề, ngồi đối diện tôi. Anh cầm điện thoại, thỉnh thoảng lại lén liếc nhìn tôi. Tôi vừa lướt điện thoại vừa ngó trộm anh. Thấy dưới bài đăng kia, Thập Quyền vừa để lại bình luận mới gửi cho anh em không được thông minh lắm. Anh bạn, có hiệu quả thật. Cậu ấy chủ động quan tâm tôi, sợ tôi bị cảm. Sợ lây cho cậu ấy rồi không trả nổi tiền thuê. Rồi hai đứa tôi không được sống cùng nhau nữa. Nói xem, cậu ấy có chút thích tôi rồi đúng không? Hoàn toàn hiểu sai vấn đề. Làm vợ 2 năm rồi mà. Vẫn bị Thập Quyền làm cho thấy mình không theo kịp não anh ấy. Có ai tự tán tỉnh ngược chính mình như thế này không chứ? Không chỉ tôi cạn lời. Anh em không được thông minh lắm cũng không biết nói gì hơn. Cậu ấy không có phản ứng khác sao? Ví dụ mặt đỏ, tim đập nhanh, không dám nhìn thẳng. Thập Quyền đáp, không có. Nhưng cậu ấy quan tâm tôi mà. Có thể là vì cậu ấy lo anh không có chỗ ở thôi. Sai rồi, cậu ấy là quan tâm chuyện có thể sống cùng tôi hay không. Thôi, tạm gác chuyện này đã. Giờ cậu thử chiêu khác đi. Tôi dạy thêm chiêu nữa. Giả yếu đuối, tốt nhất là có tổn thương tuổi thơ. Khiến người ta đau lòng thay cậu. Vì đau lòng là khởi đầu của tình yêu. Nhưng tuổi thơ của tôi rất hạnh phúc mà. Có thứ gọi là phóng đại đó, hiểu chưa? Hiểu rồi anh bạn, anh đỉnh quá. Tôi vừa đọc đến đó đã thấy dự cảm chẳng lành. Không lẽ lại là câu chuyện cũ dích ấy nữa? Tôi nhìn sang Thập Quyền đối diện. Vừa chạm mắt với tôi đã vội quay đi. Sợ người khác không biết anh đang âm mưu chuyện gì. Ăn tối xong, tôi chuẩn bị đi tắm. Điện thoại Thập Quyền bỗng reo. Anh liếc nhìn tôi,
rồi bắt máy. Tôi nhận ra giọng ở đầu dây bên kia là em họ của anh. Thập Quyền trả lời qua loa. Không sao, chỉ chảy nhẹ thôi. Đừng lo, anh có người chăm rồi. Không tin à, để anh đưa máy cho cậu ta. Nói xong, anh đưa điện thoại cho tôi. Nhỏ giọng cầu khẩn. Giúp anh nhé, anh không muốn người nhà lo lắng. Tôi ngần ngừ vài giây, rồi nhận máy. Giọng em họ vang lên. Chị dâu, tôi chưa kịp nói gì. Cô ấy đã lý nhí. Anh em nhắn bảo muốn theo đuổi chị, nên kêu em gọi điện hỗ trợ. Hai người đang chơi cosplay đúng không? Không thể không công nhận. Sau khi mất trí nhớ, gương mặt mới của Thập Quyền đúng là giá trị tăng vọt. Em họ anh đã biết chuyện mất trí nhớ, còn sẵn sàng nhập vai cùng tôi. Tôi nhịn cười, nhìn Thập Quyền. Không cần cảm ơn đâu. Dù sao anh ấy cũng là bạn cùng phòng của tôi mà. Em họ khen tôi diễn đạt quá. Rồi cúp máy. Thập Quyền cầm lại điện thoại. Thở dài đầy u sầu. Tôi giả vờ không để ý. Anh lại thở dài lần nữa. Tôi buồn cười trong lòng. Nhưng ngoài mặt thì lo lắng hỏi. Sao vậy? Cuối cùng anh cũng bắt được cơ hội. Vừa nghĩ đến em họ, anh lại nhớ chuyện hồi lớp 1. Lại nữa rồi. Dù đã nghe câu chuyện này không dưới 800 lần, nhưng tôi vẫn giả vờ như lần đầu được nghe. Chuyện gì xảy ra vậy? Thập Quyền thấy tôi mắc câu, suýt không kìm được nụ cười. Cũng không có gì lớn. Chỉ là lúc em họ mới sinh, anh muốn đến thăm, nhưng bị ba mẹ mắng cho một trận. Bảo con nít đừng có chen vào chuyện người lớn. Càng nói, giọng anh càng buồn. Cuối cùng cúi gằm mặt xuống. Nhìn như chú chó con bị bỏ rơi, tôi nhớ, lần đầu nghe câu chuyện này, tôi đã bắt đầu có cảm tình với anh. Anh đem vết thương tuổi thơ ấy, đặt trần trụi trước mặt tôi. Tôi thật sự không nỡ làm ngơ. Từ đó về sau, tôi luôn cảm thấy thương anh. Mãi đến sau khi kết hôn, tôi mới lén lút hỏi mẹ Thập Quyền về chuyện năm đó. Lúc này mới biết được chân tướng. Hóa ra anh bị đòn là vì cô giáo bảo mang đến trường một món đồ mà bản thân thích nhất. Anh lén lút bế đứa em họ mới vài tháng tuổi đến lớp. Phụ huynh thì hoảng loạn. Cô giáo chết đứng. Cả lớp học sững sờ. Chỉ có anh là đắc ý cười toe. Giờ đây em họ biết mình sắp diễn kịch với Thập Quyền, không hề do dự liền đồng ý. Tôi hoàn toàn có lý do nghi ngờ. Nó đang trả đũa vụ bế đi học năm xưa. Thập Quyền nói xong thì lén lút liếc nhìn phản ứng của tôi. Còn tôi, sau khi biết sự thật, lại thấy thương bản thân ngày xưa đã ngây thơ tin sái cổ. Trước ánh mắt trông chờ của Thập Quyền, tôi lạnh lùng mở miệng. Lúc đó đánh còn nhẹ đấy. Thập Quyền đang đau buồn nghe xong liền như bị tát vào mặt. Đúng mà, anh nghĩ xem. Em họ anh mới chào đời. Mà anh khi đó còn nhỏ xíu, vụng về lỡ làm bé bị thương thì sao? Chưa kể bệnh viện đông người, lỡ lạc mất thì sao? Thập Quyền giờ chẳng còn buồn nữa. Chỉ còn lại sốc nặng. Vậy, có phải anh không nên trách ba mẹ chuyện đó không? Vớ vẩn, bế em lén đến trường. Ai mà không bị đánh chứ? Tôi tắm xong đi ra. Thập Quyền lại tìm đến anh em không được thông minh lắm. Bọn họ không thèm nhắn riêng. Nhất định phải nói chuyện ngay dưới phần bình luận. Khiến không chỉ tôi, mà hàng tá người khác đều hóng phần tiếp theo. Anh bạn, cảm ơn nhiều nhé. Nhờ chuyện tổn thương tuổi thơ mà cậu ấy dịu lại với ba mẹ. Tôi chắc chắn cậu ấy có chút thích tôi. Anh em không được thông minh lắm có vẻ vẫn bán tín bán nghi. Hỏi thêm vài chi tiết. Sau khi hỏi xong thì, nghẹn lời. Anh cảm thấy cậu ấy thương anh á. Không phải sao. Cậu ấy còn sợ tôi lạc trong bệnh viện kìa. Chẳng phải đó là biểu hiện của sự quan tâm sao? Thì nếu anh nói là quan tâm thì cứ cho là vậy đi. Đây là chiêu cuối cùng rồi, nhất định phải thành công. Người ta vẫn nói, đàn ông 3 phần say mới thấy người ta rơi lệ. Già say chính là cách làm tình cảm thăng hoa. Nhưng mà tôi không uống rượu. Có ai bảo uống thật đâu. Chỉ cần trên người có mùi rượu là được. Tôi hiểu rồi. Tôi cũng hiểu rồi. Thì ra 3 năm trước Thập Quyền giả say thật. Bảo sao suốt 3 năm qua tôi chưa thấy anh uống lần thứ hai. Tôi ngồi trên giường, cười đến nghẹn thở. Ai lại mất trí nhớ rồi? Mà còn theo đúng y chang kịch bản cưa cẩm cũ thế này. Khoảng 1 tiếng sau, ngoài cửa vang lên tiếng vật nặng rơi xuống. Bắt đầu rồi diễn xuất đỉnh cao của ảnh đế Thập Quyền sắp ra sàn. Nghĩ đến sắp phải cùng anh đấu diễn. Tôi vừa buồn cười vừa háo hức. Thập Quyền vẫn kiên trì tạo tiếng động bên ngoài. Tôi hít sâu một hơi, đẩy cửa bước ra. Chỉ thấy trong phòng khách lờ mờ ánh trăng. Một bóng người đổ ập xuống đất. Tiếng ly và chai rượu va chạm nhau vang lên.
Tôi lần theo ánh trăng ngoài cửa sổ. Đến bên Thập Quyển. Dưới đất là chai vang 1982. Tôi nhờ người mua về. Cảnh quay này tốn kém thật sự. Tôi xót tiền vài giây. Rồi bước đến gần. Anh nồng nặc mùi rượu. Một vài cúc áo sơ mi đã bung ra. Lộ rõ xương quai xanh rõ mồn một. Tôi nuốt nước bọt. Chết thật, lại bị sắc đẹp của anh mê hoặc lần nữa. Thập Quyển nhìn thấy tôi, cười ngây ngô. Lảo đảo nói năng lộn xộn. Là anh hiểu lầm ba mẹ. Xem ra còn nhớ kịch bản thật đấy. Vài năm sau bất ngờ hiểu ra, cảm thấy hối hận. Mượn rượu giải sầu hoàn toàn hợp lý. Không thể phủ nhận, anh đúng là có bản lĩnh. Nếu không, sao tôi lại bị lừa dễ vậy năm xưa? Tôi đỡ lấy thân thể đang muốn đổ sụp của anh. Hơi trách móc. Sao lại uống rượu? Anh mới bị tai nạn chưa lâu. Sao lại không biết quý trọng bản thân như vậy? Thập Quyển phản bác nhỏ nhẹ. Thật ra anh cũng không uống nhiều, không nhiều, chai rượu này cạn sạch rồi đấy. Anh nhìn tôi, hơi cáu. Nhưng vẫn nhoẻn miệng cười. Em lo cho anh à? Tôi buột miệng. Tất nhiên là lo rồi. Dù sao anh cũng là gì? Thập Quyển có chút thất vọng. Tôi nhướng mày. Vậy anh muốn làm gì? Dưới ánh trăng, tôi chỉ thấy ánh mắt anh. Trong veo và chân thành. 3 năm trước, lúc giả say anh cũng nhìn tôi như thế. Lúc ấy tôi tưởng anh thật sự say. Nên chẳng nhìn ra ánh mắt chất chứa yêu thương ấy. Không gian tĩnh lặng đến nỗi tôi chỉ nghe thấy nhịp tim anh. Thập Quyển mấp máy môi. Nhưng không có sự trợ giúp của rượu. Anh lại không nói ra nổi câu anh thích em. Tôi khó chịu. Lúc tôi tỏ tình ngày trước dứt khoát bao nhiêu. Giờ anh lại vòng vo bấy nhiêu. 3 năm trước, tôi nhân lúc anh giả say, mạnh dạn hôn anh. 3 năm sau, tôi vẫn làm điều đó. Tôi cúi xuống, áp môi mình lên môi anh. Mắt Thập Quyển mở to kinh ngạc. Cả người cứng đờ, hôn xong, hai người nhìn nhau không chớp mắt. Tôi hỏi, Thập Quyển, sáng mai anh còn nhớ không? Anh gật đầu, rồi lại lắc đầu. Trông như mất luôn khả năng tư duy. Tôi khẽ cười. Thôi, sáng mai hẵng nói. Giờ đi ngủ đi. Tất nhiên là anh không ngủ. Mà là điên cuồng tác anh em không được thông minh lắm. Chia sẻ niềm vui. Cậu ấy hôn tôi rồi. Đây là có ý gì? Có phải, cậu ấy thích tôi không? Sáng hôm sau, Thập Quyển với đôi mắt thâm quầng xuất hiện ở phòng ăn. Anh trông như vừa thức trắng cả đêm. Còn tôi, ngủ một giấc ngon lành. Giả vờ không biết gì, thong thả ăn sáng. Anh ngồi xuống đối diện, cực kỳ căng thẳng. Nhìn tôi ăn hết 10 phút mà vẫn chưa mở lời. Cuối cùng không nhịn được. Tối qua anh uống nhiều rồi sao? Không có rồi sao nữa à? Ánh sáng trong mắt Thập Quyển vụt tắt. Anh tủi thân nói. Sao em không chịu trách nhiệm? Hoàn toàn quên mất là mình đang giả say. Anh mạnh miệng nói. Em hôn anh. Nên em phải chịu trách nhiệm. Khóe miệng tôi khẽ cong lên. Anh nhớ rõ nhỉ? Mà rõ ràng tối qua anh uống đâu ít. Thập Quyển liếc đi chỗ khác, lúng túng. Anh, không giống người khác. Tôi đặt bánh mì xuống. Nghiêm túc nhìn anh. Được rồi, giữa chúng ta đúng là không đơn giản. Ánh sáng lập tức quay trở lại trong mắt anh. Vậy, giữa hai ta là quan hệ gì? Tôi ngập ngừng. Cuối cùng nhìn anh đầy thâm ý. Là quan hệ bạn bè. Bạn bè đơn thuần. Bạn bè đơn thuần. Nghĩa là, chỉ hôn chứ không yêu. Thập Quyển như sụp đổ. Giọng nói run rẩy. 3 năm trôi qua, em, trở nên thoáng đến vậy sao? Trông anh như bị tổn thương sâu sắc. Tôi cụp mắt giả vờ buồn bã. Nếu anh không thể chấp nhận, tôi có thể đi tìm người khác. Không được, Thập Quyển lập tức phản đối. Dù anh chưa chấp nhận tính cách thoáng của mình, nhưng càng không chịu được chuyện tôi đi tìm người khác. Anh do dự. Vậy, bạn bè đơn thuần cụ thể là làm gì? Tôi vô cùng tự nhiên. Thì hôn thôi. Khóe miệng Thập Quyển giật giật. Chỉ hôn thôi à? Ừ, thỏa mãn một chút khẩu vị. CPU của anh chính thức sập nguồn. Tôi cần thời gian tiêu hóa lại chuyện này. Nói xong, anh như ma đuổi trở về phòng. Tôi nhìn theo bóng lưng anh, khẽ cười. Vừa mở điện thoại ra, quả nhiên. Anh lại tìm đến anh em không được thông minh lắm. Anh bạn ơi, loạn thật rồi. Cậu ấy nói giữa hai đứa tôi là quan hệ bạn bè đơn thuần. Mà bạn bè đơn thuần là chỉ hôn nhau, quá đỉnh. Hiển nhiên anh em không được thông minh lắm cũng sốc toàn tập. Vài giây sau, tôi nhận được tin nhắn của Lục Chiếu. Sao chị dâu lại đỉnh thế chứ? Tôi phục sát đất. Anh không chịu nổi nữa. Anh em không được thông minh lắm. Đừng nói vậy,
Dù sao anh cũng làm quân sư cho Thập Quyển 3 năm rồi. Lục Chiếu nhìn thấy liền khai hết. Đúng vậy, lúc đầu là tôi bày mưu cho Thập Quyển. Nhưng nể tình hai người có duyên đến với nhau. Xin đừng nói cho anh ấy biết. Anh em không được thông minh lắm chính là tôi. Nếu không phải 3 chiêu lặp đi lặp lại, tôi đã không phát hiện ra anh em không được thông minh lắm chính là Lục Chiếu. 3 năm trước cũng là do Lục Chiếu xúi bậy. Tôi biết ngay mà. Thập Quyển không giống kiểu người nghĩ ra được mấy chiêu trò này. Quả nhiên, trong chuyện tình cảm, anh ấy đúng là không thông minh lắm. Từ sau khi biết chỉ là bạn bè đơn thuần, Thập Quyển liền vừa né tránh tôi, vừa không nỡ rời xa tôi. Trong lòng giằng xé cực độ. Một mặt thấy mối quan hệ này quá không thuần khiết, một mặt lại thấy không thuần khiết còn hơn là bạn cùng phòng đơn thuần. Đúng lúc đó, có buổi họp lớp cấp 3 yêu cầu mang theo bạn đời. Tôi quyết định tung đòn chí mạng. Lần này, anh nhất định phải tỏ tình với tôi. Thập Quyển đang định trốn, bị tôi chặn lại. Thậm chí còn không dám nhìn thẳng vào mắt tôi. Thập Quyển, nếu anh thấy phiền, tôi sẽ dọn đi. Anh không thấy phiền, nói dối, chân mày anh nhíu lại như rãnh Mariana vậy. Vậy anh đi họp lớp với tôi được không? Anh á, khoảnh khắc đó, trong mắt anh vụt qua một tia vui mừng khó nhận ra. Vậy anh là thân phận gì? Tôi cười, nháy mắt với anh. Dĩ nhiên là chồng của tôi rồi. Được cái danh chồng danh nghĩa. Thập Quyển từ đó chẳng trốn tránh tôi nữa. Có cảm giác như mối quan hệ mờ ám cuối cùng cũng được minh bạch. Hôm họp lớp, anh mặc bộ vest cao cấp bước ra khỏi phòng. Tôi tối sầm mặt, bắt anh thay ngay. Anh không muốn, nhưng vẫn nghe lời đi thay. Biết đâu gặp lại ánh trăng năm xưa của em ở trường. Tôi không thể thua kém. Tôi vừa buồn cười vừa bất lực. Tự tay lục trong tủ đồ lấy bộ đồ cặp. Đưa cho anh. Tuy không vui nhưng anh vẫn ngoan ngoãn thay đồ. Sau khi thay xong, tôi gật gù. Chúng ta mặc đồ đôi. Ai nhìn cũng biết là một cặp. Chỉ một câu này, Thập Quyển đã được dỗ ngoan. Khi hai đứa đến tầng 9, mọi người đã có mặt gần hết. Tô Vũ Hạ thấy tôi, liền đứng dậy chào hỏi. Tôi nắm tay Thập Quyển ngồi xuống cạnh anh. Tô Vũ Hạ nhìn tôi, lại nhìn Thập Quyển, cười trêu. Chồng cậu, sao nhìn không giống như hồi trước nhỉ? Đúng là không giống. Hồi trước là tóc ngắn, nhìn như chó sói con. Giờ thì tóc xoăn, giống hệt cún con ngoan ngoãn. Không nhìn kỹ còn tưởng cậu đổi chồng rồi cơ đấy. Người nói vô tâm, kẻ nghe hữu ý. Thập Quyển vừa nghe câu đó, ánh mắt lập tức tối lại. Ánh nhìn khẽ động. Trong lòng cuộn trào trăm mối. Đã mặc định rằng người tôi từng dắt đến là một người đàn ông khác. Không cam lòng, anh định gỡ gạc lại chút thể diện. Đổi rồi đấy. Đổi sang người đẹp trai hơn. Tô Vũ Hạ tưởng anh đùa. Cười đến vô tâm vô phế. Hoàn toàn không để ý khí tức của Thập Quyển ngày càng trầm xuống. Thú vị thật. Dù sao tôi cũng chưa từng thấy anh tự ghen với chính mình. Thập Quyển chiến thuật cầm ly nước lên. Lén lút liếc nhìn tôi. Rõ ràng đang đợi tôi giải thích. Nhưng tôi vờ như không thấy. Tiếp tục trò chuyện sôi nổi với Tô Vũ Hạ. Vài phút sau, anh chịu không nổi nữa. Ghé sát tai tôi. Hạ giọng đe dọa. Anh ta với em, cũng là kiểu quan hệ đó hả? Tôi giả ngu, anh nào cơ? Tiền bối của em. Tôi bật cười không nhịn được. Ai lại gọi tình địch là tiền bối thế chứ? Là quan hệ gì? Bạn bè đơn thuần, anh gằn ra từng chữ. Tôi không trả lời, chỉ nhìn anh cười. Anh tưởng tôi ngầm thừa nhận. Nói tiếp bằng giọng còn chua hơn giấm lâu năm. Ba người làm bạn, vẫn là quá chật chội. Anh hiểu lầm triệt để rồi. Tôi định giải thích, dù sao anh cũng là chồng chính thức của tôi. Tôi ngoắc tay ra hiệu cho Thập Quyển lại gần. Anh do dự vài giây, rồi đưa tay tới gần. Tôi ghé sát, hơi thở phả lên mặt anh. Thập Quyển, tôi và anh ta là bạn bè đơn thuần. Tôi chỉ hôn có mình anh thôi. Nói xong, tôi quay mặt lại. Hôn nhẹ lên má anh một cái. Thập Quyển như bị điểm huyệt. Đơ người không nhúc nhích. Mặt đỏ lên rõ rệt. Khi phản ứng lại được, anh lập tức bối rối với đủ kiểu biểu cảm kỳ quặc. Khóe miệng thì không giấu nổi nụ cười. Anh ngồi im một góc. Vừa sướng âm ỉ vừa như đang suy nghĩ gì đó. Cuối cùng ánh mắt kiên quyết. Như thể hạ quyết tâm to lớn. Tôi ngơ ngác nhìn anh cắm cúi gõ điện thoại. Vừa gửi xong, tin nhắn từ Lục Chiếu liền đến. Sao chị dâu không tự xem đi? Ảnh kèm theo là đoạn chat Thập Quyển gửi cho anh em không được thông minh lắm chính là Lục Chiếu. Anh bạn, tôi quyết định rồi. Phải tỏ tình thôi. Cậu ấy chắc chắn có thích tôi. Chỉ là hơi giữ kẽ thôi.
Cậu ấy bảo chỉ hôn có mình tôi. Chắc đây chính là một và duy nhất. Đọc đến đây, tôi rơi vào trạng thái lặng im kéo dài. May mà Thập Quyển gặp được là tôi. Chứ nếu là ai khác thì... Với cái kiểu não tự chiến thắng bản thân như thế này, bị bán đi cũng sẽ nói. Người ấy bán tôi, chứng tỏ trong lòng có tôi. Cho đến khi buổi họp lớp kết thúc, Thập Quyển vẫn căng thẳng cực độ. Tôi và anh ra khỏi nhà hàng. Gió đêm khiến tôi rùng mình. Thập Quyển thấy vậy, cởi áo khoác phủ lên vai tôi. Mùi thơm nhẹ nhẹ từ áo anh bao bọc lấy tôi. Thứ mùi quen thuộc tôi đã nhớ nhung suốt bao lâu. Nhìn anh đứng trước mặt, tôi không nhịn được nữa, lao vào lòng anh. Hai tay vòng qua eo, cảm nhận nhiệt độ cơ thể anh. Thập Quyển không những không đẩy ra, mà còn theo phản xạ ôm chặt lấy tôi. Tôi biết, đây là phản ứng vô thức sau vô số lần ôm ấp trong quá khứ. Có lẽ là do ánh trăng quá dịu dàng, cũng có thể là do tình cảm bùng nổ đến không thể kìm nén. Thập Quyển ôm tôi, nhẹ nhàng thì thầm. Dù là bạn bè đơn thuần hay bạn bè không đơn thuần, anh không thể tiếp tục được nữa. Mỗi lần gặp em, tim anh lại nhắc anh rằng anh thích em. Tôi cảm nhận được tiếng rung nơi ngực anh, cũng hiểu rất rõ. Trái tim anh giờ đây đang đập vì tôi. Tôi mỉm cười đáp lại, vậy thì, chúng ta ở bên nhau đi. Yêu lại với Thập Quyển, cũng thú vị lắm. Dù sao thì, chúng tôi đã kết hôn 2 năm rồi. Anh giờ từ một người chồng kiệm lời, kiềm chế, lại quay về làm chú cún nhỏ dễ dụ như ngày xưa. Ai nhìn vào cũng phải nói một câu. Cậu ăn ngon quá đấy. Quan trọng nhất là dù mất trí nhớ, nhưng tay nghề nấu ăn của Thập Quyển không hề giảm. Thường xuyên đứng ngẩn ra trước bàn ăn tự tay mình nấu. Vừa gắp vừa nghi hoặc. Lạ ghê, rõ ràng chưa học mà tay vẫn chuẩn ghê. Anh còn định đăng ký thi chương trình vua đầu bếp. Tôi đành lấy lý do. Chỉ muốn anh nấu cho một mình em ăn. Từ đó anh càng chăm chỉ nấu cho tôi hơn. Kết quả là, do ăn quá ngon, dạ dày tôi phản ứng luôn. Sau khi đi khám, bác sĩ cho tôi 2 tin tốt. Một là dạ dày không có vấn đề gì. Hai là, tôi đã có thai. Tôi nhận tờ kết quả mà tâm trí ngẩn ngơ. Trong đầu liên tục tính toán thời gian. Cuối cùng xác định là đêm trước khi Thập Quyển gặp tai nạn. Tôi nhanh chóng chấp nhận chuyện này. Vì đó vốn là kế hoạch của tôi và anh từ trước. Chỉ là tôi quên mất. Giờ anh đã mất trí nhớ. Tại hành lang bệnh viện, Thập Quyển cầm tờ giấy kết quả như hóa đá giữa gió. Đối mặt ánh mắt tôi, anh run rẩy toàn thân. Đứa bé này là của ai? Của anh. Thập Quyển cười khổ. Nhưng theo như anh biết, hôn nhau thì không thể mang thai được mà. Anh trầm tư vài giây, lại lẩm bẩm. 3 năm trôi qua, công nghệ phát triển rồi. Không lẽ, giờ hôn cũng có thể mang thai? Đến giờ tôi mới hiểu. Vì sao người ta nói, phụ nữ đang yêu và người uống 3 lít rượu mạnh. Thật ra không khác gì nhau. Còn Thập Quyển, với cái đầu toàn kịch bản tự biên tự diễn thế này, tôi từng bị anh làm cho mê mệt đến mức mất luôn IQ. Giờ nghĩ lại chỉ muốn ôm đầu khóc ròng. Chúng ta về nhà trước đã. Về đến nhà, em sẽ nói cho anh biết. Vừa bước vào nhà, tôi liền mở tủ, lấy ra tờ giấy đăng ký kết hôn của tôi và Thập Quyển. Anh vừa nhìn thấy quyển sổ đỏ chót ấy, lập tức hóa đá. Toàn thân như sụp đổ. Em kết hôn rồi. Anh trở thành tiểu tam rồi à? Anh không phải tiểu tam. Vậy chẳng lẽ là tiểu tứ? Thấy sắc mặt tôi càng lúc càng tệ, Thập Quyển vội vàng nhắm mắt, nghẹn ngào tiếp lời. Không thể nào là tiểu ngũ chứ? Giọng anh mang theo tiếng nghẹn, hốc mắt đỏ ửng, trông như sắp khóc đến nơi. Thấy bộ dạng ấy của anh, tôi luống cuống bước lên trước. Đừng khóc mà, chồng à. Thập Quyển quay mặt đi bướng bỉnh. Làm tiểu tam rồi mà không được khóc sao? Đừng gọi anh là chồng nữa. Em có chồng chính thức rồi mà. Anh chỉ là người không thể công khai thôi. Xấu hổ chết đi được. Ủa, thân là chính cung mà suy nghĩ kiểu tiểu tam là sao vậy trời? Tôi đau đầu hết sức. Ép anh mở khung hình cưới, giơ lên trước mặt. Đọc cho em nghe. Thập Quyển lúc này buồn đến cực độ. Đối với một tiểu tam mà nói, chuyện này có hơi tàn nhẫn đấy. Nhưng anh vẫn máy móc đọc từng chữ. Người có tên trong giấy. Giống như trúng xổ số. Thập Quyển giật lấy tờ giấy từ tay tôi. Nhìn ảnh, nhìn tên. Rồi vui mừng đến phát điên. 2 năm trước anh trâu bò dữ vậy sao? Anh lập tức giở phong cách chồng chính thức ra. Ôm chặt lấy tôi, chôn đầu vào cổ tôi mà sung sướng lẩm bẩm. Hôm nay đúng là ngày tốt lành.
Anh không chỉ có vợ mà còn có cả con nữa. Thập Quyền vẫn khóc, nhưng lần này là vì hạnh phúc. Từ sau khi tôi mang thai, anh hận không thể bám lấy tôi 24/24. Dù trí nhớ vẫn chưa hoàn toàn hồi phục, tôi cũng từng hỏi bác sĩ. Họ bảo vết tụ máu đã tan gần hết. Còn khi nào nhớ lại thì phải chờ. Thập Quyền thì không bận tâm. Không sao cả. Dù có nhớ hay không, anh vẫn yêu em như vậy thôi. Tôi nghĩ cũng đúng, nên không lo nữa. Cho đến một buổi sáng nọ, anh từ phòng khách chạy vọt vào phòng ngủ. Phấn khích gọi to. Vợ ơi, em có thai rồi à? Tôi lườm anh một cái. Em sắp sinh rồi anh à? Nói xong, tôi mới nhận ra có gì đó sai sai. Khoan đã, anh nhớ lại rồi đúng không? Thập Quyền bước lên, đỡ tôi dậy, gật đầu. Tôi chột dạ, lập tức nhận sai. Xin lỗi anh. Lúc anh mất trí, em không nên lừa dối anh. Thập Quyền lại lắc đầu, lạnh lùng nói. Không phải lỗi của em. Rõ ràng là chiêu trò của Lục Chiếu. Hắn hại anh suốt bao nhiêu năm. Ngay cả mất trí cũng không buông tha. Tôi nhìn anh thao thao bất tuyệt mắng Lục Chiếu. Chỉ có thể âm thầm giấu chuyện. Anh em không được thông minh lắm chính là Lục Chiếu luôn. Không ngờ, Thập Quyền cũng thông minh ra rồi. Thậm chí còn giả danh làm nick ảo để lừa lại tôi. Giả danh thôi còn đỡ. Cái tên nick ảo đúng là nghe hết muốn cứu. Anh xử lý hắn thế nào rồi? Anh tước quyền làm cha nuôi của con anh. Nhìn vẻ mặt đắc ý của anh, tôi âm thầm thu lại lời khen anh thông minh hơn rồi. Sau khi Thập Quyền khôi phục trí nhớ, cũng chẳng khác gì trước đó. Vẫn coi tôi như bảo bối mà cung phụng. Tấm giấy đăng ký kết hôn đã được treo lại ngay ngắn trong phòng khách. Tôi bất giác nhớ đến lời thề khi cưới. Lúc ấy anh từng nói, yêu em đã trở thành chuyện tự nhiên nhất. Ngay cả khi anh quên mất tôi, quên sạch quá khứ giữa chúng tôi, thì vẫn còn nhớ. Anh yêu tôi. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.